Con Dương là biệt tài tí hơn. Con là Nguyễn Thiên Phước là biệt tài tí hơn. Con là Dương Thiên Phước, con là biệt tài tí hơn. Con là Phạm Thiên Phước, con là biệt tài tí hơn. Con là cục nợ của mấy đứa biệt tài tí hơn. Bây giờ thôi, trời ơi, trời ơi.